Video bạn đang xem mình chỉ dịch đa ngôn ngữ chỉ trong vòng một nút click và bạn hoàn toàn có thể xem mình nói đa ngôn ngữ ngay lúc này bằng tính năng của YouTube. 지금 보시는 영상은 클릭 한 번으로 다국어 번역을 적용했습니다. I translated into multiple languages with just one click. 今ご覧の動画は私がワンクリックで多言語に翻訳したものです. Thao tác luôn đi bạn. Bạn bảo bánh răng góc phải, chọn subtitle rồi chọn auto translate, chọn tiếng Anh, mình sẽ nói tiếng Anh, chọn tiếng Hàn, mình sẽ nói tiếng Hàn. Và đây chính là cách mình làm bằng một công cụ AI tên là VMEG. Không những thế, các công ty có thể dùng công cụ này để có thể dịch các cái video quảng cáo đa ngôn ngữ, tiếp cận nhiều khách hàng quốc tế hơn, hoặc là dùng cho các mục tiêu khác. Chỉ cần bạn có ý tưởng thôi. Xin chào mọi người, mình là Ellie, đang thích làm AI. Ở video này mình sẽ show cho mọi người cách sử dụng VMEG từ A đến Z, từ việc là dịch thuật video đa ngôn ngữ này đến dịch lip sync, transcription tự động, cách đưa video đa ngôn ngữ lên trên YouTube để tiếp cận khách hàng đa quốc gia. Ok, bắt đầu thôi. Đây là trang chủ của VMEG. Đây là một cái nền tảng mọi người có thể dùng free hiện tại hoặc là test những cái demo đã có sẵn để có thể xem cái cách mà nó hoạt động. Thì có khá là nhiều tính năng, nhưng mà mình thích nhất là cái tính năng Video Translator. Ok, mình sẽ click vào đây nhé. Bước số 1, mọi người sẽ phải cần upload cái media lên. Thì ở đây sẽ có hai cách upload. Một là mọi người có thể tải những cái video media từ cái tài liệu của mình. Thì mình đã có một cái video có sẵn ở đây rồi. Hoặc cách số 2 thì mọi người có thể paste những cái đường link YouTube vào đây. Có thể là YouTube này, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, Google Drive, Zoom hoặc là Podcast, bất kỳ một cái đường link nào. Ví dụ như là một cái video này của mình đi. Thì mình sẽ chỉ cần copy cái đường link URL này, mình đưa cái đường link đấy vào đây và ấn tích. Thì lúc này hệ thống sẽ trực tiếp detect xem là cái đường link YouTube này nói về cái nội dung là gì, sẽ lấy luôn được cái video của YouTube đấy luôn. Vì cái video này của mình cũng khá là dài, 11 phút, nên là mình sẽ test thử cho mọi người một cái đoạn video ngắn trước nhé. Ok, mình sẽ tải một cái video mà mình đã chuẩn bị sẵn trước đấy lên. Và nó cũng chính là cái video mở đầu của cái video này luôn đấy. Tiếp theo thì các bạn sẽ chọn ngôn ngữ tại video gốc. Mình có thể chọn là auto detect hoặc là chọn chính xác cái ngôn ngữ của mình nói luôn. Thì các bạn nên chọn cái ngôn ngữ nhá, để cho nó đỡ tốn cái token để xác định xem là cái video nói ngôn ngữ gì ấy. Hoặc là nếu mà cái video mọi người nói nhiều thứ tiếng, có thể là cả tiếng Anh, tiếng Việt, tiếng Nhật, tiếng Hàn, thì mình cứ để auto detect đi. Thì nó sẽ có thể giúp mọi người xem là mình đang nói ngôn ngữ gì được luôn. Thì ở đây là mình nói tiếng Việt nên là mình sẽ chọn ngôn ngữ là tiếng Việt. Ok, tại Target Language thì các bạn sẽ chọn các cái loại ngôn ngữ mà mọi người muốn dịch ra. Ở đây thì mình sẽ dịch sang tiếng Nhật này, tiếng Hàn này, tiếng Anh này. Một cái đặc điểm thú vị đó là mọi người có thể chọn được đa ngôn ngữ, chọn được nhiều ngôn ngữ trong cùng một lần thao tác thôi nhé. Tiếp theo tại Voice Style. Tại Voice Style thì mọi người sẽ chọn cái giọng cho các cái ngôn ngữ được dịch. Thì ngoài cái chọn giọng theo hệ thống như là Match System Voice, tức là không phải là giọng của mình nói mà là giọng của một cái voice hệ thống đã sẵn có, thì mọi người cũng có thể clone luôn giọng của mình trong cái video. Thì ở đây sẽ có hai cái là cái more emotional và more consistent. Thì mọi người nên chọn cái more consistent nhá, để cho nó gọi là ổn định cái giọng của mọi người nói nhiều hơn. Còn cái emotional thì nó sẽ làm cho mọi người cái giọng chuyển sang cái ngôn ngữ khác nó sẽ kiểu cảm xúc hơn chẳng hạn, nhưng mà nó sẽ tốn token hơn, nên là mọi người nên chọn cái more consistent nhá. Ngoài ra thì cái cảm xúc ở cái viết gốc thì mọi người nói như thế nào thì ở cái viết dịch nó cũng sẽ giữ được tương đối như thế, nên là mọi người cứ chọn cái more consistent cho nó đảm bảo ổn định giọng nói. Tiếp theo ở phần advanced option thì sẽ có mấy cái. Cái số 1 là cái subtitle. Cái này thì các bạn có thể chọn hoặc không để nó tạo cái sub trong cái video của mình ấy. Thì có thể chọn là cái style hiển thị này, là dịch rồi màu sắc này, rồi chọn original hoặc là chọn bilingual, tức là chọn kiểu cùng lúc là sẽ có hai cái sub hiển thị trên cái video của mình luôn, là cái viết gốc và cái viết được dịch ra. Tiếp theo là cái upload SRT. Thì cái này nó là kiểu mình sẽ tải cái file script có timestamp lên để hướng dẫn cho cái con VMEG này biết được là cái đoạn nào, thời gian nào nói cái phần nội dung gì để nó dịch chính xác hơn ấy. Nhưng mà ở đây thì mình không tải bởi vì mình muốn cho hệ thống tự làm thử hết một loạt luôn. Còn nếu mà mọi người có thì mọi người có thể tải lên. Translation prompt thì cái này nó là kiểu nhập cái prompt để hướng dẫn nó dịch, phong cách nó dịch để nó không bị quá là AI, rồi kiểu từ ngữ chuyên ngành thì từ nào giữ nguyên, từ nào không được phép biến đổi. Thì cái này thì mọi người có thể đưa vào hướng dẫn để cho nó dịch cho chuẩn, để không bị quá cứng nhắc nhá. Và cái phần mà cái ngôn ngữ chuyên ngành mà để nó không dịch sai các thứ ấy, thì mọi người cũng thể đưa vào cái phần glossary này luôn ha. Ok, về pronunciation thì cái này là kiểu chỉ nó cách phát âm. Ở đây thì mình cũng sẽ không idea, mình để cho hệ thống tự làm hết luôn á. Rồi filler word selection thì nó là kiểu nếu mà các bạn ấn on thì nó sẽ giữ những cái độ kiểu trong cái video thì nó sẽ kiểu tự nhiên hơn ấy. Còn nếu như mà mọi người tắt nó đi thì nó sẽ dịch một cái gọi là rất là mượt mà, không có không có ngắt ngứ gì hết, thì nó sẽ không được tự nhiên lắm, nên là mình sẽ để on.
Và cuối cùng là select folder thì mình có thể chọn là cái viết này của mình dịch xong thì mình sẽ ném vào cái folder nào. Thì ở đây mình cứ test một cái folder là task đi và sẽ chọn chế độ là High Quality Transcription Mode. Ok, cuối cùng thì cái viết này nó sẽ mất khoảng tầm 180 cái credit và hiện tại là mình đang còn khoảng tầm 1008 credit nữa thì mình sẽ ấn submit nhé. Trong lúc đợi thì các bác cũng có thể thoát ra để làm những tác vụ khác chứ nó không bị cố định là phải giữ nguyên cái viết đấy đâu. Thì mọi người nhìn thấy nhé, hiện tại là đang dịch song song cùng lúc 3 video tiếng Việt sang tiếng Nhật này, Việt sang Hàn và Việt sang Anh. Ok, nó đã tạo xong rồi. Bây giờ mọi người có thể xem thử nhé. 今ご覧の動画は私がワンクリックで多言語に翻訳したものです。YouTube の機能を使えば今すぐ私が多言語で話す様子をご覧になれます。지금 보시는 영상은 클릭 한 번으로 다국어 번역을 적용했습니다. 유튜브 기능으로 제가 다국어를 구사하는 모습을 지금 바로 확인해 보세요. Thật sự là mình rất muốn nói tiếng Hàn, mình cực kỳ đam mê tiếng Hàn nhưng mà bây giờ mình đã nói được rồi. Và một cái điểm thú vị là mọi người nghe cái giọng của mình không? Cái giọng của mình nghe nó rất là real, nó như kiểu giọng của mình hiện tại luôn ý. Mình sẽ cùng xem tiếng Anh nhé. The video you're watching, I translated into multiple languages with just one click, and you can totally watch me speak multiple languages right now using YouTube's feature. The video you're watching and translate into multiple languages with just one click. Cũng na ná đấy. Và bây giờ đến phần mình thích nhất đó là phần lip sync. Các bạn sẽ chọn cái Go to Editor, mình sẽ vào sâu cái phần chỉnh sửa của trong cái con VMEG này và mình sẽ làm một cái phần tính năng liên quan đến lip sync nhé. Ok, ở cái màn hình edit này thì mọi người sẽ thấy một vài cái tính năng. Các bác nhìn sang cái góc bên trái nhé. Góc bên trái thì nó là cái phần mà VMEG đã dịch ngôn ngữ từ video gốc sang cái video mình lựa chọn. Mọi người cũng có thể chỉnh sửa các cái phần ngôn ngữ ở đây và sau đó là sẽ ấn cái nút là Redo để hệ thống khớp lại nội dung video nhé. Màn hình bên phải sẽ là cái khu vực mọi người edit chi tiết hơn so với cái phần cấu hình Advanced vừa nãy. Thì nó sẽ có cái phần là chọn hiển thị subtitle này. Mình đang chọn là màu vàng đúng không? Mình sẽ đổi thành màu xanh. The video you're watching, hoặc là mình sẽ đổi thành màu hồng. Translated into Đó. Typography mình sẽ chọn những cái loại gọi là phông chữ khác nhau rồi kích cỡ rồi màu sắc tùy ý theo ý của mình nhé. Tại phần setting thì các bác có thể chọn là không dịch các cái ngôn ngữ gì trong cái video hoặc là không dịch của cái speaker nào đấy. Vì cái viết của mình chỉ có một người thôi nên là mình sẽ không chọn. Nhưng mà nếu như mà viết có 2 người thì hệ thống sẽ detect ra là 2 speaker thì mình sẽ chọn là không dịch của speaker nào. Tiếp theo là ở phần voice thì mình có thể là chọn loại voice này. Là voice clone hoặc là voice theo hệ thống thì mình chọn voice clone trước đó rồi nhá. Chờ vào viết của mọi người mà kiểu có 2 người nói hoặc là nhiều hơn 2 người nói ấy, thì mọi người có thể chọn add thêm speaker ở đây. Rồi mình sẽ chọn là cái speaker 1 nó sẽ có cái voice như thế nào, speaker 2 có voice ra làm sao. Thì cái này khá là có ích cho cái viết mà kiểu nhiều người nói này, kiểu podcast thì hệ thống sẽ tự detect speaker và apply vào luôn thì nó sẽ không bị lẫn lộn. Nếu như mà không dùng voice clone mà mình muốn dùng cái voice của hệ thống ấy thì hình như là có khoảng tầm 7.000 cái loại voice khác nhau từ đa ngôn ngữ rồi phong cách, độ tuổi rồi đủ thể loại luôn ấy. Thì giọng đọc tin tức cũng có, giọng podcast cũng có, giọng comedy cũng có thì mọi người có thể lựa chọn để phù hợp với cái video của mình nhá. Ở đây thì mình cũng có thể đưa những cái emotion prompt như kiểu là voice đọc hài hơn, đọc nhanh hơn, đọc cảm xúc hơn hoặc thế nào đấy thì tùy mình có thể gọi là linh hoạt để điều chỉnh phần này. Và chúng ta sẽ đến phần lip sync. Phần lip sync này thì mình sẽ phải cần chú ý để cho cái môi của speaker nhấp nháy đúng cái ngôn ngữ. Bởi vì như mọi người nhìn thấy nhá, cái viết của mình mặc dù tiếng là tiếng Anh nhưng mà cái phần khẩu hình miệng là tiếng Việt. Video you're watching, I translated it. Thì để cho nó có thể nhép khớp với cái ngôn ngữ mà đã được dịch thì mình chỉ cần vào phần lip sync này, vào chọn continue, ấn confirm. Thì mất khoảng tầm 60 cái credit cho cái lip sync này thì mình sẽ ngồi mình đợi một lúc và mình sẽ lấy kết quả thôi. Ok, và kết quả lip sync đã xong, mọi người xem thử nhé. The video you're watching, I translated into multiple languages with just one click, and you can totally watch me speak multiple languages right now using YouTube's feature. Yeah, nó cũng gọi là tương đối tạm tạm đi. Mình cũng đã thao tác cái tính năng lip sync này với những cái phiên bản ngôn ngữ khác là tiếng Hàn và tiếng Nhật. mọi người xem thử nhé. 지금 보시는 영상은 클릭 한 번으로 다국어 번역을 적용했습니다. 유튜브 기능으로 제가 다국어를 구사하는 모습을 지금 바로 확인해 보세요. mình nói là tiếng Hàn rồi mọi người ơi. Và đây là tiếng Nhật. Mình đã làm việc cho một công ty thị trường Nhật Bản khoảng tầm 5 năm nhưng mà mình không biết nói tiếng Nhật và cuối cùng thì mình cũng có thể nói được tiếng Nhật nhờ VMEG. 今ご覧の動画は私がワンクリックで多言語に翻訳したものです。Tất nhiên là cái phần khẩu hình miệng nó cũng sẽ không được quá là tự nhiên, nó cũng sẽ hơi cứng một chút. Tuy nhiên thì nếu như mà để là xem được hay không thì nói chung là cũng xem được. Quay trở lại cái màn hình setting, ở màn hình setting này thì nó sẽ có phần phía trên là bao gồm Smart Tool và phần Share. Thì ở cái phần Smart Tool này ấy, thì mọi người có thể lựa chọn tính năng là nhận diện cái script ban đầu. Có nghĩa là
nếu có nghĩa là thay vì mọi người tải một cái script có sẵn thì hệ thống nó sẽ tự detect xem là cái viết mọi người nói cái gì, rồi tự thiết lập cái timestamp và sẽ dịch để tương ứng với cái script như thế. Còn nếu như mà mọi người chọn cái upload SRT subtitle thì mình có thể upload cái phần script của cái video gốc bao gồm cả timestamp luôn, thì hệ thống nó sẽ đỡ tốn credit để nó detect hơn và nó sẽ làm nhanh hơn. Thì mọi người có thể dùng một trong hai cách này đều được nhá. Còn trong trường hợp mà mọi người đã dịch được một ngôn ngữ rồi, mọi người muốn dịch một cái ngôn ngữ khác nữa thì thay vì phải thao tác tải lên như ban đầu thì mọi người có thể chọn tiếp cái tính năng là Translate to other language và mình lại chọn một cái ngôn ngữ khác, có thể là tiếng Spanish, mình chọn Spanish và ấn Submit, thì lúc này hệ thống nó sẽ tự động gọi là detect và sẽ dịch ra một cái thì lúc này thì hệ thống sẽ tạo một cái task mới là sẽ dịch cái video này của các bạn sang cái ngôn ngữ là Spanish. Và đó là toàn bộ những cái tính năng về Video Translator của VMAG. Mình cực kỳ thích cái tính năng này luôn bởi vì nó sẽ rất hữu ích cho cái việc là mình sẽ upload những cái video full đa ngôn ngữ ở phía đằng sau ở bước số 2. Ngoài ra thì hệ thống cũng có một vài cái tính năng cũng khá là hay như kiểu là Audio Translator, thì mình dịch audio thao tác cũng như là dịch video thôi. Mình cũng có thể tải những cái file lên hoặc là đưa những cái đường link YouTube, Insta, TikTok vào đều được này. Rồi transcription thì mình có thể dùng một cái link video nào đó đưa vào đây thì hệ thống sẽ tự detect xem là cái transcript là gì rồi dịch trả về file dưới nhiều cái định dạng khác nhau. Thì mình sẽ lấy ví dụ luôn là cái vid này của mình luôn nhá. Mình sẽ copy cái video này của mình này, mình copy vào cái đường link page này, enter. Thì lúc này nhá, hệ thống nó sẽ tự detect ra được là cái transcript là gì, rồi dịch mất khoảng tầm 72 credit. Hệ thống nó sẽ tự detect ra xem là cái transcript là gì rồi dịch trả về file dưới nhiều định dạng khác nhau như là TXT này, SLT này, PTT, rồi Spruce, TTML, rồi YouTube cái gì đấy. Thì cái này các bác có thể dùng để đỡ tốn cái credit hơn cũng được, rồi add lên trên YouTube cũng ok. Thì lúc này thì cái video nó sẽ nói thì nó sẽ không có cái phần lip sync đâu, nhưng mà có cái bản dịch chuẩn để hiển thị được ở trên YouTube là ok. Và có thể đảm bảo được cái cách dịch chính xác những cái ngôn ngữ mình muốn. VMED thì cũng có cái tính năng là text to speech, thì cái này kiểu nó all in one luôn rồi ấy. Nó cũng, cái giao diện nó cũng khá là giống như Eleven Labs nhá. Có thể là chọn được cái giao tiếp giữa hai người khác nhau, chọn nội dung vào đây, rồi chọn những cái hình thức như kiểu là cười hoặc là thở dài hoặc là huýt sáo, vân vân và mây. Cái kho voice của nó khoảng tầm 7.000 voice nên mọi người có thể lựa chọn thoải mái, nên là mình thấy là cái tính năng text to speech này nó cũng sẽ kiểu khá là giống với Eleven Labs. Và cuối cùng là cái Subtitle Translator, thì cái này thì mình cũng sẽ là tải video lên hoặc là đưa link lên, rồi các bạn sẽ cho dịch sang cái ngôn ngữ khác kèm với cái subtitle mà mình mong muốn. Nó sẽ không có voice đâu nhá, chỉ có subtitle thôi. Ok, thế thì có cái workflow nào mà để cho thằng VMAG này kiểu biết là mình đưa một cái viết lên nó sẽ confirm từng phần với mình để nó làm hay không? Thì có. Ở trong cái VMAG này nó sẽ có một cái là dumping workflow. Cái dumping workflow này thì nếu như mà các bạn cần làm một cái nội dung kiểu nó professional hơn, nó chuyên nghiệp hơn, mình cần phải kiểm soát từng bước một, rồi phải đi theo thứ tự là AI transcript, mình sẽ phải check cái nội dung nó dịch trước. Sau khi mà mình confirm cái nội dung nó dịch xong thì nó mới được phép dịch thành voice rồi đưa vào lip sync. Thì các bạn có thể chọn cái tính năng là dumping workflow này nhá. Mình có thể chọn một cái new project, mình tải cái video các thứ lên. Thì sau mỗi một bước nó làm xong, ví dụ như là cái bước này nó làm xong là dịch xong rồi này thì nó đang pending review, và mình sẽ vào đây mình xem cái phần dịch của nó ngon hay chưa. Nếu như mà cái phần dịch của nó ngon rồi thì mình mới chọn là generate translation để nó làm tiếp bước tiếp theo là tạo cái phần voice, rồi mình confirm phần voice thì nó mới sang phần tiếp theo là tạo phần lip sync, kiểu như thế. Thì cái thấy VMAG quảng cáo là nó sẽ là gọi là cái kiểu glass box, tức là bạn sẽ thấy này và kiểm soát được cái output đầu ra của từng bước luôn, thì nó cũng sẽ giúp cho mọi người tiết kiệm được cái credit mà kiểu đỡ phải kiểu gen đi gen lại nhiều lần và phải đợi khá là lâu ấy. Vậy thì làm thế nào để có thể đưa được những cái video đa ngôn ngữ đấy lên trên YouTube? Có cách ở các cái kênh YouTube của mọi người nhé, mọi người vào cái phần YouTube Studio. Tại cái phần YouTube Studio thì mọi người có thể là có hai cách làm. Một là khi mà trong lúc mà mọi người tải cái video lên ấy thì mọi người sẽ add cái ngôn ngữ mới luôn, hoặc là những cái video mình đã tải rồi thì mình có thể sửa được. Thì mình vào phần nội dung nhá, mình sẽ chọn chỉnh sửa ở đây, kéo xuống phần ngôn ngữ. Ở phần ngôn ngữ này thì nó sẽ có là thêm ngôn ngữ. Thì ở đây thì mình đang nói là tiếng Anh, thì ở đây là mình nói tiếng Việt rồi nhá. Mình sẽ thêm một cái ngôn ngữ là ngôn ngữ tiếng Anh. Mình sẽ thêm cái phần tiêu đề tiếng Anh ở đây, chọn cái nội dung miêu tả tiếng Anh luôn. Và mình sẽ thêm cái âm thanh là mình sẽ tải cái phần audio hoặc là cái phần video mà mình đã dịch sang tiếng Anh trước đó lên trên này luôn để có phần lip sync luôn. Và mình ấn cập nhật. Thì lúc này nhá, mọi người có thể nhìn được mình nói đa ngôn ngữ ở trên chính một cái video YouTube luôn bằng cách thao tác cái tính năng bánh răng của YouTube như vừa nãy.
Ok, chúng ta vừa mới đi qua toàn bộ các cách để trở thành một content creator đa quốc gia. Giờ thì chỉ cần một video mọi người có thể clone ra nhiều ngôn ngữ khác nhau tải lên YouTube. Cùng một công làm video mọi người có thể tiếp cận được khách hàng Nhật, Hàn, Anh, Trung, Mỹ, Việt Nam, Singapore, rất nhiều nơi khác nhau. Và trên thị trường thì cũng có khá là nhiều tool thôi, như kiểu là HeyGen các kiểu. Nhưng mà mình thấy con này thì chất lượng khá là ok. Kiểu như là tạo được cùng một lúc nhiều phiên bản dịch này, xong rồi là có thể detect được speaker khác nhau này. Và dịch thì nó cũng tương đối là sát nên là mình muốn recommend cho mọi người. Link thì mình để ở phần description. Và các bác cũng biết rồi đấy, nếu như mà click vào cái link đấy thì sẽ có discount từ xin friend á. Nên là nếu như các bác thấy cái video này hay thì một like, một share, một subscribe, click vào link description để thử cái tính năng này của VMEG nhé. Và hy vọng là chúng ta sẽ thành công dần dần trên cái con đường trở thành một content creator đa quốc gia. Hoặc là các bác nào làm cho công ty thì cũng có thể dùng cái tool này để tiếp cận khách hàng đa quốc gia luôn. Thế nhá, see ya!